Đây là con chip trong chiếc điện thoại của bạn. Nếu phóng to nó lên, bạn sẽ thấy từng tòa nhà cao hàng trăm tầng trong thẳng lên trời. Trên toàn thế giới, những quốc gia làm được chip đỉnh cao chỉ đếm được trên đầu ngón tay. Mỹ đã dùng mọi đòn có trong tay để phong tỏa công nghệ này, dốc toàn lực không chừa thứ gì. Có thể nói, một con chip nhỏ bé, ai nắm được nó, người đó nắm được tương lai. Những gì bạn sắp được xem là quy trình chế tạo phức tạp nhất trong lịch sử loài người. Bước đầu tiên để làm chip là đi tìm nguyên liệu từ cát. Tất nhiên không phải cát nào cũng được. Chip cần loại thạch anh có hàm lượng silic dioxide cực cao. Nguyên liệu này chỉ tồn tại ở một vài nơi hiếm hoi trên thế giới, như Australia, Brazil và tiểu bang North Carolina của Mỹ. Cát thạch anh khai thác xong được đưa vào lò nhiệt độ cao, nung cùng carbon ở nhiệt độ trên 2000 độ C. Lại là silicon thô, độ tinh khiết mới chỉ đạt 98%. So với tiêu chuẩn mà chip đòi hỏi, vẫn còn cách một trời một vực. Tiếp theo, thông qua quy trình Siemens, cục silicon thô này sẽ được biến thành vật chất tinh khiết nhất mà loài người từng tạo ra trong lịch sử. Đầu tiên, silicon thô được chuyển hóa thành dạng khí, được ngưng tụ lại trong điều kiện cực khắc nghiệt, từng nguyên tử một xếp chồng lên nhau. Silicon đa tinh thể thu được có độ tinh khiết tiệm cận 100%. Vàng trong đời thường ta vẫn thấy thường có độ tinh khiết 99,99%. Thỏi silicon này tinh khiết hơn vàng tới 1 tỷ lần, nhưng silicon đa tinh thể vẫn chưa đủ. Chip thực sự cần là silicon đơn tinh thể, mỗi nguyên tử phải được sắp xếp chính xác trong cùng một mạng tinh thể. Kỹ sư sẽ cho silicon đa tinh thể vào nồi thạch anh, nung chảy ở 1400 độ C, rồi dùng một mầm tinh thể cực nhỏ chạm nhẹ vào bề mặt dung dịch, xoay chậm chậm, kéo lên từ từ. Kỳ diệu xảy ra ngay lúc này, tử silicon bám theo cấu trúc mầm tinh thể, tự động xếp hàng từng lớp một. Một thỏi silicon đơn tinh thể khổng lồ cứ thế từ từ mọc lên từ dung dịch. Quá trình này kéo dài nhiều giờ đồng hồ, cuối cùng tạo ra một thỏi đường kính 300mm, nặng 200 kg. Trong toàn bộ thỏi silicon, vị trí của mỗi nguyên tử đều chính xác tuyệt đối, chỉ cần một nguyên tử lệch vị trí cả thỏi coi như bỏ. Tiếp theo, dùng cưa dây gắn kim cương cắt thỏi silicon thành từng lát mỏng, đây xấp xỉ một tấm thẻ tín dụng. Đây chính là tấm wafer. Wafer vừa cắt ra có bề mặt thô ráp, phải trải qua đánh bóng hóa học cơ học mài đến độ phẳng ở cấp độ nguyên tử. Nếu phóng to tấm wafer này lên bằng kích thước một sân bóng đá, điểm nhô cao nhất trên đó chỉ cao nửa mm. Chính tấm wafer phẳng như gương này sẽ là nền tảng cho hàng trăm con chip. Trước khi wafer vào nhà máy, phải được đặt trong hộp kín, vận chuyển bằng hệ thống đường ray tự động trên trần nhà, tuyệt đối không qua tay người. Công nhân vào phòng sạch phải mặc đồ bảo hộ toàn thân, thậm chí nhịp thở cũng phải kiểm soát. Mỗi phút khối không khí tại phòng sạch, hạt bụi lơ lửng không được quá 1 hạt, trong khi phòng ngủ nhà bạn có khoảng 1 triệu hạt. Toàn bộ căn phòng tràn ngập ánh đèn vàng, khi bề mặt wafer được phủ hóa chất cảm quang, ánh sáng trắng thông thường sẽ phá hủy lớp này ngay lập tức. Từ thời điểm này, wafer còn phải trải qua hơn 1000 công đoạn, kéo dài đúng 3 tháng. Wafer được đưa vào lò oxy hóa đầu tiên, nhiệt độ vượt 1.000 độ C, để bề mặt hình thành một lớp silicon dioxide mỏng chỉ vài nanomet, dùng để cách ly dòng điện giữa hàng tỷ transistor sau này. Rồi bề mặt wafer được phủ đều một lớp chất cảm quang, đưa vào lò sấy khô. Tiếp theo, lượt cỗ máy trị giá 3 tỷ đô xuất hiện. Nó có tên là máy quang khắc EUV, được chế tạo bởi công ty ASML của Hà Lan. Bạn có thể chưa từng nghe cái tên này, nhưng mỗi chiếc điện thoại thông minh bạn dùng, chiếc máy tính, con chip lõi bên trong gần như đều được tạo ra bằng máy của họ. Máy quang khắc EUV tiên tiến nhất thế giới, chỉ mình ASML làm được, không có đối thủ thứ hai. Nguyên lý hoạt động của cỗ máy này là cuồng chân không gần tuyệt đối, một giọt thiếc nóng chảy bắn ra với tốc độ cực cao. Đầu tiên bị một xung laser dẹt thành hình bánh, rồi xung laser thứ hai đẩy cho nó phồng lên. Cuối cùng laser chính bắn toàn lực vào, tức thì nung đến trên 220.000 Kelvin. Nhiệt độ này gấp 40 lần bề mặt mặt trời. Plasma thiếc tại thời điểm đó bức xạ ra ánh sáng cực tím cực hạn bước sóng chỉ 13,5 nanomet. Loại ánh sáng này xuyên qua một tấm mặt nạ khắc sẵn mạch điện của chip. Hình ảnh được thu nhỏ 4 lần, chiếu chính xác lên bề mặt wafer. Chất cảm quang nơi ánh sáng chạm vào bị đứt liên kết hóa học, dội dung dịch vào là trôi sạch. Mạch điện in vào đó như thế, nhưng loại ánh sáng này có một đặc tính chết người. Gần như mọi thứ đều hấp thụ nó, kính hấp thụ, khí cũng hấp thụ. Toàn bộ đường đi của ánh sáng phải trong chân không. Không thể dùng thấu kính, tất cả phải chuyển sang gương phản xạ. Từ nguồn sáng đến wafer, ánh sáng phải nảy qua khoảng 10 tấm gương liên tiếp. Mỗi tấm gương phải nhẵn đến mức khó tin.
do công ty Zeiss của Đức chế tạo. Mỗi tấm phải trải qua vô số lần mài, đo kiểm rồi mài tiếp, mài xong lại đo tiếp. Mỗi lần ánh sáng phản xạ mất đi khoảng 30%. Qua 10 tấm gương liên tiếp, chỉ còn lại khoảng 3% cường độ ban đầu. Đó là lý do nguồn sáng phải mạnh đến hàng trăm watt. Phần lớn ánh sáng bị các tấm gương nuốt trên đường đi. Và những tấm gương này không được dịch chuyển dù chỉ một chút. Khi máy hoạt động sẽ sinh nhiệt, nóng lên là gương lệch. Lệch là hình ảnh không khớp. Zeiss thiết kế cho mỗi tấm gương một hệ thống thần kinh riêng, dày đặc cảm biến theo dõi vị trí và góc độ theo thời gian thực. Độ chính xác đến peak radian, tương đương chiếu tia laser đến mép gương và kiểm soát chùm tia đó trên mặt trăng. Chính xác đến mức quyết định được chùm sáng rơi vào mặt nào của một đồng xu trên bề mặt mặt trăng. Điều này trong một thời gian dài đã bị gần như tất cả mọi người trên thế giới cho là không thể thực hiện, nhưng máy quang khắc EUV đã hoàn thành sứ mệnh đó. Tiếp theo, wafer đi vào buồng khắc plasma, được kích thích thành plasma như hàng triệu tên lửa siêu nhỏ bắn phá bề mặt silicon. Phần silicon lộ ra bị ăn mòn từng lớp nguyên tử một. Toàn bộ quy trình phủ chất cảm quang, quang khắc, hiện hình, khắc phải lặp lại hàng chục lần để tạo ra hơn 100 lớp cấu trúc chồng lên nhau trên wafer. Mỗi lớp phải căn chỉnh chính xác với lớp bên dưới, sai số chỉ cho phép bằng khoảng cách 5 nguyên tử. Chỉ cần xếp sai một lớp, con chip đó coi như phế phẩm. Trong khoảng trống giữa các công đoạn quang khắc, còn phải pha tạp chất vào silicon, dùng chùm hạt năng lượng cao bắn nguyên tử phosphorus vào bên trong tinh thể silicon, đổi đặc tính dẫn điện của silicon. Bằng cách kiểm soát chính xác vị trí và liều lượng pha tạp, kỹ sư tạo ra hai vùng khác biệt trong silicon, một vùng thừa electron, một vùng thiếu electron. Tại ranh giới giữa hai vùng đó là một điện cực điều khiển là có thể dùng điện áp để bật tắt dòng điện. Đây chính là transistor, chiếc công tắc cơ bản nhất bên trong mọi con chip. Và trong một con chip hiện đại, có đến 100 tỷ chiếc công tắc như vậy, mỗi cái chỉ 3 nanomet, bằng 1 cho 23.000 sợi tóc người. Transistor làm xong, còn phải nối chúng lại với nhau. Dây dẫn đồng được lắng đọng lên từng lớp, có thể chồng lên đến 15 tầng, hình thành một tòa nhà chọc trời siêu nhỏ, truyền tín hiệu điện qua lại giữa các transistor. Mỗi khi trải một lớp dây kim loại, phải đánh bóng hóa học cơ học bề mặt trước, phẳng tuyệt đối, mới được tiếp tục xếp lớp tiếp theo. Nếu không, cấu trúc bên trên sẽ sụp đổ. 3 tháng, hơn 1.000 công đoạn. Một tấm wafer cuối cùng đã hoàn thành. Nhưng mọi thứ chưa dừng lại ở đây. Trên wafer dày đặc hàng trăm con chip xếp sát nhau. Trước khi cắt rời, từng con phải được kiểm tra trước. Một tấm thăm dò phủ kín đầu dò siêu nhỏ ép xuống, truyền tín hiệu điện vào từng chip, kiểm tra xem từng mạch có phản hồi không. Kết quả tạo thành một tấm bản đồ. Xanh là đạt, đỏ là phế phẩm. Chip lỗi bị đánh dấu mực. Tiếp theo một lưỡi cưa gắn kim cương quay 60.000 vòng mỗi phút theo đường kẻ, cắt toàn bộ tấm wafer thành từng con chip riêng lẻ. Những chip bị đánh dấu lỗi bị loại bỏ thẳng tay. Trong quy trình tiên tiến nhất, lệ phế phẩm có thể lên tới 50%, nghĩa là mất 3 tháng sản xuất, tốn hàng chục nghìn đô cho một tấm wafer mà một nửa chip làm ra là đồ bỏ. Một hạt bụi, một nguyên tử lệch vị trí đều có thể là nguyên nhân thất bại, là lý do chip tiên tiến có giá đắt đến vậy. Chip đạt chuẩn được cánh tay robot gắp chính xác, gắn lên đế và cố định. Rồi dây dẫn kim loại mỏng hơn tóc được hàn lần lượt từng sợi, tạo kết nối điện giữa chip và đế. Chip cao cấp sẽ được lật ngược lại, dùng hàng trăm chấm hàn dày đặc ở mặt đáy kết nối thẳng với đế. Kỹ thuật này gọi là flip chip, hiệu năng tốt hơn nhiều. Cuối cùng, toàn bộ chip được bọc kín bằng nhựa epoxy đen, cách ly hoàn toàn với hơi ẩm và tác động vật lý. Chip hiệu năng cao còn được gắn thêm nắp tản nhiệt kim loại. Thiếu nó, chip sẽ tự thiêu rụi chỉ trong vài giây. Chip sau đóng gói phải chịu vòng kiểm tra khắc nghiệt cuối cùng, kiểm tra lão hóa nhiệt. Cho điện chạy liên tục trong điều kiện nhiệt độ cực đoan để lọc ra những chip vốn đã có khiếm khuyết bẩm sinh, loại ra từ trước. Còn lại được xếp hạng theo hiệu năng. Mạnh thì bán giá cao, yếu thì bán giá thấp hơn. Cùng một thiết kế, cùng một dây chuyền, giá có thể chênh nhau vài lần. Mỗi chip được laser khắc mã số lên bề mặt, truy xuất được nguồn gốc từ tấm wafer nào, lô nào, dây chuyền nào. Từ đây chip được đóng vào khay, vận chuyển đến các nhà máy điện tử khắp thế giới, gắn lên bo mạch, lại cùng hàng nghìn linh kiện khác, cuối cùng được lắp vào điện thoại của bạn, máy tính của bạn và hệ thống điều khiển trên xe bạn. 70 năm trước, một transistor to bằng ngón tay cái. Ngày nay, transistor 3 nanomet chỉ vừa xếp được hơn chục nguyên tử ngang hàng. Giới hạn vật lý đang đến gần. Hiệu ứng lượng tử bắt đầu can thiệp vào dòng điện.
Electron có thể xuyên qua những rào chắn đáng lẽ phải đóng kín, công tắc bắt đầu mất kiểm soát. Khi các kỹ sư đang tìm kiếm những hướng đi mới, xếp chồng lập thể bằng vật liệu khác, thậm chí dùng ánh sáng thay dòng điện để truyền tín hiệu. Tương lai là xe tự lái hay giao diện não máy tính, tất cả đều sẽ đứng trên vai con chip ngày hôm nay. Và hôm nay, mỗi lần bạn mở khóa điện thoại, bạn đang chạm vào dấu tích của những con người cả thế giới không ai tin vẫn cúi đầu tiếp tục làm. Để lại những thứ đó ban đầu đều là điều không thể. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video ngày hôm nay. Nếu thấy những thông tin này thú vị, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh, bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ những bí ẩn tiếp theo sẽ được bật mí trong tập kế tiếp nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.